Nam Mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Kính thưa quý đạo hữu và quý vị Phật tử, việc quý vị hòa hợp hay xa cách với cha mẹ thực chất đã được định đoạt từ trước khi quý vị đến với thế giới này. Nhân quả đằng sau mối quan hệ với cha mẹ còn sâu xa và khiến người ta kinh ngạc hơn những gì chúng ta thường nghĩ. Có nhiều người khi đối diện với nhau, dù chỉ là hai người ngồi một chỗ cũng cảm thấy ấm áp. Nhưng cũng có những người muốn chủ động quan tâm đối phương, song đối phương lại cảm thấy vô cùng gượng gạo không tự nhiên. Với người khác, chỉ cần đưa tay ra là có được tình cảm. Còn đối với quý vị, dù có dốc hết toàn lực cũng chưa chắc có được. Quý vị đã từng cố gắng trưởng thành hết lần này đến lần khác thỏa hiệp và hòa nhã, nghĩ rằng đó chỉ là do tính cách hoặc khoảng cách giữa hai thế hệ. Quý vị có thể từng trách móc bản thân, nhưng có lẽ quý vị chưa bao giờ biết rằng đằng sau mối quan hệ này thực chất có một nhân duyên sâu dày hơn thế. Trên thế gian này, việc có thể trở thành một gia đình chưa bao giờ là sự ngẫu nhiên. Mối liên kết giữa cha mẹ và con cái còn lớn lao hơn cả sự hội tụ của bốn đại đất, nước, lửa, gió tạo nên chúng ta. Ơn sinh thành dưỡng dục của cha mẹ còn nặng hơn non cao, sâu hơn biển lớn. Mối quan hệ giữa người thân với nhau đáng lẽ phải là gần gũi nhất trên đời. Nhưng hiện tại lại có rất nhiều cha mẹ và con cái mà mối quan hệ giữa đôi bên còn xa cách hơn cả những người quen biết gật đầu chào nhau. Các bậc đại sư đã giảng giải vô cùng thấu triệt về đạo lý đằng sau mối quan hệ này. Giữa cha mẹ và con cái không ngoài 4 thứ nhân duyên nợ nần, và mỗi một người đều đã được định sẵn những mối duyên cơ bản nhất. Những người có thể không chuyện gì không nói với cha mẹ, hay những người có nhiều người thân thiết nhưng lại xa cách với cha mẹ, thậm chí cứ gặp mặt là cãi vã, thông thường đều mang theo những nhân quả sâu xa hơn. Thế nhưng nhiều người chỉ chăm chăm vào việc làm thế nào để chung sống. Kết quả là nhiều năm liền bị vướng kẹt trong oán hận và không ngừng tự hoài nghi bản thân. Một oán trách cha mẹ, mặt khác lại dằn vặt chính mình. Kết quả là cả hai bên đều tiêu hao và kiệt quệ. Hôm nay, truyện nhân quả Phật giáo sẽ cùng quý vị bắt đầu từ 3 hình thái duyên phận biểu hiện bên ngoài để xem nhân quả của thế hệ trước đã tạo nên luân hồi như thế nào. Và cuối cùng truyện nhân quả Phật giáo cũng sẽ chia sẻ rõ ràng cho quý vị biết liệu có phương pháp nào để chuyển hóa nhân quả này hay không. Điều này thực sự có thể giúp ích cho quý vị trong nhiều năm, giúp quý vị nhìn nhận rõ ràng vị trí của mình trong cuộc sống, và quan trọng hơn là giúp quý vị đối diện với những gì mà gia đình gốc mang lại. Để nỗi đau của quý vị không truyền xuống thế hệ tiếp theo, xin hãy buông xuống tất cả để cả cha mẹ và con cái đều có thể mở ra sự ấm áp, an nhiên và tự tại. Từng có một vị đạo hữu chia sẻ với truyện nhân quả Phật giáo rằng bản thân vị ấy đã 40 tuổi nhưng chưa bao giờ biết cách chung sống hòa thuận với cha mình. Từ nhỏ cha chưa bao giờ công nhận vị ấy, dù vị ấy có nỗ lực học tập đứng đầu lớp. Mỗi khi vị ấy đau ốm, đứng trước giường bệnh, cha vị ấy chưa từng hỏi han một câu có đau không. Đến khi vị ấy khởi nghiệp thất bại, lâm vào hoàn cảnh bế tắc, thảm hại nhất và cần sự giúp đỡ nhất, người cha không những không an ủi mà còn mắng chửi thậm tệ. Vị đạo hữu này nói rằng gần đây chỉ cần nghe thấy tiếng bước chân của cha là bầu không khí trong nhà lập tức trở nên căng thẳng như trên chiến trường. Suốt những năm tháng đi học, vị ấy đã dùng hết toàn lực để làm một đứa con ngoan ngoãn, nghe lời. Mục đích duy nhất chỉ là muốn nhận được một cái gật đầu đồng ý của cha. Nhưng khi trưởng thành, thậm chí đã lập gia đình riêng,
Vị ấy vẫn chọn đến làm việc ở một thành phố cách xa cha nhất. Mỗi năm vị ấy chỉ về nhà vài lần, rất ít khi gọi điện thoại, vì vị ấy thực sự không biết phải nói gì với cha. Mỗi khi hai cha con đối thoại đều cảm thấy vô cùng gượng gạo, khiến vị ấy cảm thấy ngột ngạt, giống như bị giam cầm vậy. Vài năm trước, người cha bị tai biến mạch máu não. Vị ấy đã tự tay chăm sóc cha chu đáo, từ những việc lớn đến những việc nhỏ nhặt nhất. Họ hàng và người thân đều không tiếc lời khen ngợi vị ấy hiếu thảo. Nhưng chỉ có bản thân vị ấy biết rằng mình làm vậy chỉ để hoàn thành một bổn phận, một nghĩa vụ phải làm, chứ trong lòng không hề có nhiều tình cảm. Vào những đêm khuya thanh vắng, khi đứng bên cửa sổ nhìn ra ngoài, vị ấy thường cảm thấy mọi thứ thật không chân thực và tự hỏi bản thân, mối quan hệ giữa mình và cha tại sao lại như thế này? Liệu có phải kiếp trước mình có nợ nần gì cha hay không, nên kiếp này mới phải gánh chịu món nợ này? Nhưng dù cho sự thật có ra sao sau mấy chục năm trôi qua, giữa hai người dường như không có một chút tình cảm tốt đẹp nào. Thực chất, mối quan hệ giữa vị đại hữu ấy và người cha chính là sự thể hiện của nghiệp lực từ tiền kiếp. Hai người từng có những oán kết vô cùng sâu nặng, thậm chí có thể là nợ mạng lẫn nhau, nay dùng thân phận gần gũi nhất để gây ra nỗi đau sâu sắc nhất. Công án giữa vua A Xà Thế và vua Tần Bà Sa La chính là minh chứng kinh điển nhất cho loại nhân duyên này. Thuở xưa, có một vị hành giả tu hành trên núi sâu. Có dự ngôn rằng sau khi tịch diệt, ông sẽ đầu thai làm thái tử của nhà vua. Nhưng vì nhà vua quá nôn nóng, muốn có con nối dõi, nên đã sai người vào núi giết chết vị hành giả đó. Vị hành giả nói với nhà vua trước khi chết: "Ta với ngài không oán không thù, ngài lại vô cớ hại mạng ta, kiếp sau ta nhất định sẽ tìm ngài báo thù." Về sau, vị tu hành đó đầu thai làm vương tử. Ngay từ khi chưa sinh ra đã mang theo một luồng oán khí mãnh liệt. Đứa trẻ đó khi lớn lên nhất định sẽ tìm cách hại cha mình. Khi A Xà Thế lớn lên, dưới sự xúi giục và khiêu khích của đề bà Giạt Gia, anh ta đã phát động binh biến, tống giam cha mình vào ngục tối và cắt đứt mọi nguồn ăn uống. Dù vương hậu Vi Về Hy đã tìm cách lén truyền thức ăn vào ngục cho Tần Bà Sa La, nhưng cuối cùng nhà vua vẫn bị A Xà Thế bỏ đói cho đến chết. Câu chuyện này cho thấy có những mối oán kết sâu nặng từ nhiều năm trước giữa cha mẹ và con cái mà kiếp này chưa chắc đã hóa giải được. Có người vừa sinh ra đã mang theo sự oán hận bẩm sinh, bất luận đối phương có đối xử tốt thế nào đi nữa. Đó là vì giữa hai người có một nhân duyên oán hận từ đời trước nay gặp lại. Lại có trường hợp của một nữ đạo hữu khác thì hoàn toàn khác biệt. Giữa nữ đạo hữu ấy và cha mẹ tuy không có cãi vã hiển nhiên, thậm chí bề ngoài có thể chung sống khá hòa thuận. Mỗi tháng cô đều gửi tiền sinh hoạt phí đúng hạn, mua quà cáp. Khi cha mẹ đau ốm, cô đều có mặt đầu tiên để chăm sóc, hoàn thành trọn vẹn bổn phận của một người con gái. Bất chỉ có nữ đạo hữu ấy biết rõ rằng đối với cha mẹ, mình chỉ có sự khách sáo và lạnh nhạt. Mỗi lần gọi điện thoại cho cha mẹ, cô đều kết thúc nhanh chóng, chưa bao giờ chia sẻ những tâm sự ấm áp như cách cô chia sẻ với bạn bè hay đồng nghiệp. Dù hai bên cư xử rất lịch sự, cha mẹ nấu những món ăn ngon, nhưng giữa họ luôn có một bức tường vô hình ngăn cách, không thể chia sẻ những chuyện đời tư sâu kín. Đôi khi nữ đạo hữu ấy cảm thấy mình chỉ đang làm tròn nghĩa vụ của một người con gái đối với cha mẹ, nhưng thực sự không có cách nào gần gũi với họ. Đó là ranh giới cô không thể vượt qua. Cô tâm sự với truyền nhân Quả Phật giáo rằng cô cảm thấy mối quan hệ giữa mình và cha mẹ giống như một cuộc giao dịch thương mại. Cha mẹ nuôi tôi lớn, nay cha mẹ già thì tôi phụng dưỡng lại.
đôi bên sòng phẳng. Trường hợp này chính là quan hệ nợ nần về tài sản và vật chất. Giữa họ chủ yếu chỉ có sự ràng buộc về mặt tiền bạc và nghĩa vụ, chứ không có sự gắn kết về tình cảm. Sự nợ nần về vật chất có thể chia làm hai loại: đòi nợ và trả nợ. Nữ đạo hữu này có thể kiếp trước đã nợ tiền tài của cha mẹ, kiếp này đầu thai làm con để hoàn trả món nợ đó. Vì vậy, cô không hề tính toán thiệt hơn. Làm tốt những việc mình nên làm, tiền bạc cần đưa không thiếu một xu, nghĩa vụ cần làm không hề thoái thác. Nhưng tình cảm của cô đối với cha mẹ lại vô cùng lạnh lùng, chỉ thực hiện như một bổn phận. Cho đến khi trả hết món nợ thì nhân duyên giữa đôi bên cũng tự khắc nhạt nhòa. Mối quan hệ giữa đôi bên sẽ dần dần trở nên xa cách. Một loại quan hệ khác còn khiến chúng ta đau lòng hơn, đó là đứa con vừa sinh ra đã không ngừng đòi hỏi cha mẹ từ nhỏ đến lớn. Chúng bắt cha mẹ phải hao tiền, tốn của, tốn hao tinh thần, vì chúng mà bao nhiêu cũng không bao giờ là đủ. Chúng chưa bao giờ biết ơn cha mẹ, coi mọi sự hy sinh và nỗ lực của cha mẹ là điều hiển nhiên, thậm chí còn oán trách cha mẹ chu cấp không đủ. Trong mối quan hệ này chỉ có sự đòi nợ một chiều từ phía đứa con, khó có thể nói đến tình thân ấm áp thực sự. Nhiều quý đạo hữu không hiểu vì sao mình đối xử rất tốt với cha mẹ nhưng lại không cảm nhận được tình thương. Hoặc cha mẹ đã dành tất cả cho con cái, nhưng con cái vẫn lạnh lùng. Đó là vì gốc rễ của nhân duyên nợ nần chưa được thanh toán, nên không thể nảy sinh tình cảm ấm áp tự nhiên. Nếu giữa đôi bên không có mối thiện duyên làm gốc, thì dù có nỗ lực thế nào cũng khó lòng có được sự hòa hợp đúng nghĩa. Dĩ nhiên, còn có một trường hợp khác phổ biến nhất, đó là giữa đôi bên không có oán hận sâu nặng, cũng không có nợ nần rõ rệt, chỉ là duyên phận vô cùng mỏng manh. Tất cả chỉ là thiển duyên. Truyện nhân quả Phật giáo tin rằng rất nhiều quý vị thuộc về trường hợp này. Cha mẹ chưa từng ngược đãi hay bỏ rơi quý vị, đã nuôi nấng quý vị khôn lớn theo khả năng của họ, không đánh đập hay mắng chửi quý vị quá mức. Quý vị là một người con tốt, biết mình phải hiếu thảo với cha mẹ, nhưng giữa hai bên lại không có chủ đề chung để nói chuyện. Bất luận thế nào, quý vị cũng không chủ động chia sẻ với cha mẹ về những chuyện xảy ra xung quanh mình. Khi trưởng thành, những phiền não hay áp lực trong công việc, người đầu tiên quý vị tâm sự tuyệt đối không phải là cha mẹ. Mỗi tối về, mỗi người đều tự rút về phòng riêng của mình. Trong bữa ăn gia đình, đôi bên chỉ trao đổi vài câu hỏi han xã giao vô thưởng vô phạt về những chuyện vặt vãnh. Giữa hai bên luôn có khoảng cách. Quý vị từng cố gắng thay đổi, muốn chủ động gần gũi với cha mẹ hơn, nhưng mỗi lần chủ động đều cảm thấy ngượng ngùng, không tự nhiên. Cha mẹ có lẽ cũng muốn nói chuyện với quý vị nhiều hơn, nhưng họ cũng không biết phải bắt đầu từ đâu. Họ chỉ hỏi những câu quen thuộc như bận lắm à, công việc thế nào, khi nào về. Giữa hai bên không có mâu thuẫn hay cãi vã hiển nhiên, không có ai có lỗi với ai, thuần túy chỉ là duyên phận không đủ sâu sắc. Vì vậy, bất luận thế nào cũng không thể thân thiết được. Mối quan hệ giống như hai người bạn bình thường cư xử lịch sự với nhau, nhưng mãi mãi không thể chạm đến trái tim nhau. Giữa hai bên có thể kiếp trước chỉ là những người quen biết gật đầu, chào nhau, hoặc chỉ lướt qua nhau một lần. Giữa đôi bên chỉ có một chút nghiệp duyên vô cùng mỏng manh. Cho nên dù kiếp này có đầu thai làm một gia đình, nhưng duyên phận lại không đủ để đôi bên thực sự thân thiết. Mọi người giống như những người lạ quen thuộc nhất, không quá xa cách, nhưng cũng không thể gần gũi. Truyện nhân quả Phật giáo tin rằng lúc này quý vị đã có thể đối chiếu hoàn cảnh của bản thân, xem mối quan hệ giữa mình và cha mẹ
thuộc về loại duyên phận nào trong số các loại kể trên. Nhưng nhiều người chỉ biết rằng 3 loại duyên phận kể trên thực chất chỉ là những hình thái biểu hiện bên ngoài của nhân quả. Đằng sau chúng còn ẩn chứa những ảnh hưởng sâu sắc đến cuộc đời chúng ta, thậm chí truyền thừa sang cả thế hệ mai sau. Đây mới là điều đáng để chúng ta chiêm nghiệm sâu sắc. Trước hết, nỗi đau đớn nhất đằng sau mối quan hệ này chính là một nỗi khổ trong 8 nỗi khổ của đời người. Đó chính là oán tằng, hội khổ, vì phải hội ngộ với người mình oán ghét. Nghĩa là người quý vị càng hận, càng ghét, càng bài xích thì kiếp này lại càng dễ đi chung một đường và đầu thai làm người thân cận nhất của quý vị, để gây ra nỗi đau sâu sắc nhất. Họ bắt buộc phải trở thành người thân, bởi vì sự tổn thương do người lạ gây ra cùng lắm cũng chỉ là nỗi đau nhất thời. Thời gian trôi qua rồi sẽ nguôi ngoai. Nhưng sự tổn thương do người thân cận nhất gây ra lại có thể đi theo quý vị suốt cả cuộc đời. Bởi vì quý vị luôn có sự kỳ vọng vào cha mẹ, nên một lời phủ định hay một ánh mắt lạnh nhạt của họ sẽ khiến quý vị bị tổn thương sâu sắc. Đây chính là điểm vận hành vi tế và chuẩn xác của nhân quả. Người từng gieo rắc nỗi đau cho đối phương trong quá khứ thì kiếp này phải gặp lại nhau trong mối quan hệ gia đình cốt nhục. Mối oán duyên này có một đặc chất vô cùng rõ rệt. Đó là ngay từ khi đứa trẻ sinh ra, hạt giống oán hận đã được chôn giấu sẵn trong tàng thức. Giống như trường hợp của vương tử A Xà Thế. Trong đời sống thực tế, có nhiều người từ nhỏ đã có ác cảm bản năng với cha mẹ, hoặc ngược lại, cha mẹ có sự ghét bỏ vô cớ đối với con cái mà không có bất kỳ lý do rõ ràng nào. Chỉ cần nhìn thấy đối phương là đã cảm thấy khó chịu, không thoải mái. Cảm giác này không phải vì đứa trẻ không hiểu chuyện, cũng không đơn giản là do cha mẹ thiên vị. Đó là hạt giống nghiệp lực nằm sâu trong tàng thức, khi gặp được nhân duyên tương thích ở hiện đời liền trỗi dậy. Dưới góc nhìn nhân quả triệt để, chúng ta phải hiểu rằng tất cả các mối duyên phận trong luân hồi chưa bao giờ là một chiều. Không có ai hoàn toàn là nạn nhân, và cũng không có ai hoàn toàn là kẻ thủ ác. Nỗi đau quý vị đang gánh chịu hôm nay có thể chính là quả báo từ nỗi đau quý vị từng gây ra cho đối phương trong kiếp trước, khiến đối phương sinh lòng oán hận và gieo xuống một hạt giống nghiệp khác. Khi bánh xe luân hồi quay chuyển, nợ nần qua lại, giữa hai bên sẽ được thanh toán sòng phẳng. Khi nợ cũ đã trả sạch thì duyên phận tự nhiên cũng chấm dứt. Mối quan hệ giữa các chúng sanh về căn bản đều chịu sự chi phối của nghiệp lực. Quý vị nợ tôi thì tôi đòi, tôi nợ quý vị thì tôi trả. Mỗi loại nợ nần khác nhau sẽ tạo nên những duyên phận khác nhau và cách thức chung sống khác nhau, bất luận là đòi nợ hay trả nợ, cho đến khi nghiệp lực giữa đôi bên thực sự được thanh toán xong xuôi. Cảm giác nợ nần tự nhiên cũng sẽ dần dần tiêu biến. Nhiều người từng có cảm giác thế này: khi cha mẹ còn sống, dù đôi bên không mấy thân thiết, nhưng trong lòng vẫn có một sự ràng buộc, biết rằng mình phải có trách nhiệm phụng dưỡng. Khi cha mẹ đau ốm, biết mình phải chăm sóc. Thế nhưng khi cha mẹ qua đời, họ lại đột nhiên cảm thấy nhẹ nhõm, thậm chí không có quá nhiều sự đau buồn hay luyến tiếc. Điều này không có nghĩa là quý vị bất hiếu, mà có thể là vì món nợ nghiệp lực giữa quý vị và cha mẹ trong kiếp này đã được thanh toán xong. Mối nhân duyên nợ nần đã kết thúc, nên duyên phận tự nhiên cũng khép lại. Nhiều người thường tự trách bản thân hoặc hoài nghi vì sao mình không có tình cảm sâu đậm với cha mẹ. Thực chất, quý vị không cần phải quá dằn vặt mình về chuyện này. Chỉ cần quý vị đã hoàn thành trọn vẹn bổn phận cơ bản của mình, chăm lo chu đáo cho đời sống vật chất
và phụng dưỡng cha mẹ khi già yếu, làm tròn vai trò của một người con thì đã là rất tốt rồi. Quý vị không cần phải ép buộc bản thân phải tỏ ra vô cùng thân mật với cha mẹ nếu trong lòng không có tình cảm tự nhiên, mà cố gượng ép bản thân diễn một vở kịch gia đình đầm ấm. Ngược lại, sẽ chỉ khiến bản thân thêm phiền não, tích tụ oán khí và vô tình gieo thêm ác nghiệp. Tuy nhiên, quý vị cần đặc biệt lưu ý rằng nợ nần không phải là bất biến. Nếu một mặt quý vị oán trách cha mẹ, mặt khác cha mẹ lại không ngừng gây áp lực, oán hận chồng chất oán hận, thì oán kết cũ chưa giải xong đã chất thêm oán kết mới. Đến duyên nợ này sẽ tiếp tục kéo dài sang kiếp sau, khiến đôi bên lại phải gặp nhau để thanh toán tiếp. Ngược lại, nếu quý vị làm tốt bổn phận của mình, đồng thời chủ động hóa giải oán kết, thì sau khi nợ cũ được trả sạch, đôi bên có thể gieo trồng những thiện duyên mới. Sự lạnh nhạt ban đầu sẽ có cơ hội ấm dần lên từng chút một. Tuy đây là việc làm khó khăn nhất, nhưng lại là cơ hội tốt nhất để chúng ta chiêm nghiệm những đạo lý vi diệu của nhân quả. Nhiều người lầm tưởng rằng cái gọi là duyên phận gia đình chỉ là sự ngẫu nhiên đầu thai chung một nhà. Thực tế hoàn toàn không phải như vậy. Việc hai người có thể kết thành cha con, mẹ con chắc chắn phải có đủ nghiệp lực định đoạt. Trên đời này chưa từng có sự gặp gỡ nào là vô duyên vô cớ. Mọi sự gắn kết sâu đậm hay nhạt nhòa đều do nhân duyên từ trước quyết định. Khi quý vị chung sống với một người, đôi bên nâng đỡ, giúp đỡ lẫn nhau càng nhiều, thì nghiệp duyên tích lũy càng sâu dày, duyên phận tự nhiên sẽ càng khăng khít, tình cảm cũng ngày một tốt đẹp hơn. Ngược lại, nếu kiếp trước đôi bên chỉ lướt qua nhau, hoặc chỉ là người quen biết gật đầu chào xã giao, không tích lũy nhiều nghiệp duyên, thì kiếp này dù có trở thành người một nhà cũng khó lòng có được tình cảm sâu đậm. Loại duyên phận này, tự thân nó vốn không có đúng sai, cũng không có tốt xấu. Đó chỉ là một trạng thái nhân duyên vận hành tự nhiên. Vì vậy, quý vị không cần phải vì mối quan hệ nhạt nhòa với cha mẹ mà phủ định bản thân, cũng không cần phải ghen tị với cảnh tượng gia đình đầm ấm, thân mật của người khác. Nhân duyên của mỗi người mỗi khác, con đường đời mà mỗi người phải đi cũng hoàn toàn khác nhau. Thậm chí dưới góc nhìn của người tu hành, những người có duyên phận gia đình mỏng manh lại dễ buông bỏ tình chấp thế gian hơn. Bởi vì nếu tình cảm gia đình quá sâu đậm, người ta sẽ rất dễ bị trói buộc vào sợi dây tình cảm đó, khó lòng phát khởi tâm xuất ly để hướng đến sự trưởng thành về tâm linh và tinh thần. Thực tế cho thấy, những người có căn tính tu hành sâu dày thường có duyên phận với gia đình gốc tương đối mỏng manh. Chính vì họ sớm nếm trải sự lạnh nhạt, cô độc, nên họ sớm nhận ra một chân lý rằng trên đời này không có bất kỳ chỗ dựa bên ngoài nào là vĩnh cửu và hoàn toàn đáng tin cậy. Từ đó họ sớm biết quay về nương tựa chính mình, tìm kiếm câu trả lời từ nội tâm. Sau khi thấu hiểu bản chất của nhân duyên, chúng ta hãy nhìn nhận sâu hơn về mối quan hệ cha mẹ và con cái. Đây chưa từng đơn thuần là câu chuyện của riêng hai thế hệ, mà nó như một hạt giống sẽ âm thầm bám rễ sâu vào tính cách, ảnh hưởng đến cuộc đời quý vị. Thậm chí, trong lúc quý vị hoàn toàn không hay biết, hạt giống đó lại tiếp tục truyền thừa sang thế hệ con cái của quý vị, tạo thành một vòng lặp luân hồi đau khổ. Sự ảnh hưởng trực tiếp và dễ bị bỏ qua nhất của mối nhân quả này, trước hết là tầng ảnh hưởng đến cuộc đời quý vị, khiến cuộc sống của quý vị thường gặp nhiều trắc trở, bao gồm cả sự tự ti, cách quý vị hoạch định cuộc đời và sự hiểu biết của quý vị về tình thân. Về những phương diện này, quý vị có thể có những điểm khác biệt lớn so với người khác.
Có những người từ năm 10 mấy tuổi đã xác định rất rõ mục tiêu của mình và vững vàng tiến bước. Nhưng quý vị thì có thể phải đến năm 30, 40 tuổi mới bắt đầu dần hiểu rõ bản thân thực sự là ai và tìm thấy hướng đi đúng đắn cho cuộc đời. Điều này thực chất bắt nguồn từ sự thiếu hụt tình cảm thời thơ ấu và mối quan hệ với cha mẹ. Trên con đường trưởng thành, đặc biệt là khi bước ra từ một gia đình thiếu vắng cảm giác an toàn, quý vị không biết rằng phía sau mình có một chỗ dựa thực sự đáng tin cậy. Quý vị không cảm nhận được rằng cha mẹ sẽ luôn vô điều kiện bao dung và chấp nhận quý vị. Vì vậy, ngay từ khi còn nhỏ, quý vị đã phải học cách nhìn sắc mặt của người lớn, lắng nghe tông giọng của họ để điều chỉnh bản thân, cố gắng làm một đứa con ngoan ngoãn, nghe lời, che giấu đi những cảm xúc và nhu cầu thực sự của bản thân. Sự hiểu chuyện ấy thực chất không phải vì quý vị thiên sinh dịu dàng, mà phần lớn chỉ là một cơ chế tự vệ. Quý vị hiểu rằng chỉ có bản thân ngoan ngoãn nghe lời, không gây phiền hà cho cha mẹ và đáp ứng những kỳ vọng của họ, thì gia đình mới có được sự bình yên tương đối để quý vị tiếp tục sinh tồn. Nhưng kết quả của việc kìm nén bản thân trong thời gian dài là quý vị sẽ dần lãng quên những ước muốn thực sự của chính mình. Rất nhiều quyết định sau này của quý vị đều là vì người khác, tránh né xung đột với mọi người, chứ không thực sự xuất phát từ nội tâm của quý vị. Cho đến khi quý vị trưởng thành, rời xa gia đình và có thể tự quyết định cuộc đời mình, quý vị lại cảm thấy vô cùng mông lung, lạc lõng. Quý vị không biết mình thích gì, không biết mình thực sự muốn sống một cuộc đời như thế nào. Bất luận làm việc gì cũng không tìm thấy niềm vui và sự thỏa mãn thực sự. Đồng thời, sự thiếu hụt tình cảm thuở nhỏ cũng khiến quý vị dần hình thành một tính cách khép kín. Quý vị không dám quá thân cận với người khác, không muốn để người khác nhìn thấy khía cạnh yếu đuối của mình. Bởi vì kinh nghiệm từ thuở nhỏ nói với quý vị rằng việc bộc lộ vết thương sẽ không nhận được sự ủi an, mà chỉ nhận lại sự thất vọng và tổn thương. Vì thế, quý vị học cách tự gánh vác mọi chuyện và giữ khoảng cách an toàn với những người xung quanh. Đặc tính này trong công việc có thể giúp quý vị trở nên vô cùng độc lập, khiến mọi người thấy quý vị là người rất đáng tin cậy và có năng lực xử lý vấn đề. Nhưng trong các mối quan hệ cá nhân và việc hoạch định cuộc, nó lại trở thành một rào cản lớn. Quý vị không biết cách đón nhận sự giúp đỡ và tình yêu thương chân thành từ người khác, cũng không dám dũng cảm theo đuổi những gì mình thực sự mong muốn, khiến con đường tiến về phía trước gặp nhiều trở ngại. Rất nhiều người coi hoàn cảnh này là do bản thân không đủ nỗ lực hoặc thấy mình chưa đủ tốt. Thực tế hoàn toàn không phải như vậy. Vết thương từ gia đình gốc chính là bài học, là cửa ải mà cuộc đời quý vị bắt buộc phải vượt qua. Quý vị chỉ là cần nhiều thời gian hơn người khác để tự chữa lành và tìm lại bản ngã chân thật của mình. Nếu cuộc đời có nhiều thử thách, quý vị càng cần phải nỗ lực vượt qua để không truyền thừa vết thương này sang thế hệ sau. Truyện nhân quả Phật giáo tin rằng rất nhiều quý vị từng có suy nghĩ này, thậm chí từng tự hứa với lòng rằng sau này khi lớn lên lập gia đình, mình tuyệt đối sẽ không bao giờ đối xử với con cái giống như cách cha mẹ đã đối xử với mình. Thế nhưng, trong một khoảnh khắc nóng giận vô thức nào đó, khi đối diện với con cái, tông giọng của quý vị, biểu cảm bực bội của quý vị và cách quý vị giải quyết vấn đề lại giống hệt cha mẹ năm xưa, một cách kinh ngạc. Quý vị giật mình nhận ra điều đó, nhưng lúc ấy lại không thể khống chế nổi bản thân. Quý vị rõ ràng muốn bày tỏ tình yêu thương với con, nhưng lời nói vừa ra đến cửa miệng
lại biến thành sự tổn thương. Mỗi lần nổi giận xong, quý vị đều cảm thấy vô cùng ân hận, tự trách bản thân. Quý vị đau đớn nhận ra mình rốt cuộc lại trở thành phiên bản của người mà mình từng ghét nhất. Nhưng đến lần tiếp theo gặp phải hoàn cảnh tương tự, quý vị lại vô thức lặp lại hành vi đó. Trong tâm lý học, đây chính là hiện tượng truyền thừa vết thương qua các thế hệ. Nghĩa là những tổn thương tâm lý của thế hệ trước sẽ thông qua phương thức giáo dục gia đình, cách ứng xử và phản ứng vô thức truyền sang thế hệ sau. Đây là một sự thật vô cùng tàn nhẫn và khó lòng tránh khỏi. Nhưng dưới góc nhìn nhân quả của Phật giáo, điều này lại đại diện cho một đạo lý sâu xa hơn, hoàn toàn không phải là một sự ngẫu nhiên. Trước hết là cộng nghiệp. Việc có thể trở thành một gia đình bản thân nó đã thể hiện đôi bên có chung nghiệp lực. Quý vị mang theo nghiệp lực của bản thân đầu thai vào một gia đình có cha mẹ tương ưng với nghiệp lực của quý vị, và con cái quý vị cũng mang theo nghiệp lực của chúng để đầu thai vào gia đình của quý vị. Đôi bên có sự chiêu cảm nghiệp lực lẫn nhau mới có thể kết thành quyến thuộc. Không phải cha mẹ mang nghiệp chướng đổ lên đầu quý vị, mà chính nghiệp lực của quý vị trong quá khứ đã chiêu cảm quý vị đến đầu thai bên cạnh người cha, người mẹ như vậy. Thứ hai là thói quen tập khí. Từ nhỏ đến lớn, quý vị sinh trưởng bên cạnh cha mẹ, từng hành vi, phản ứng và cách xử lý vấn đề của họ cùng cách thức tương tác giữa các thành viên trong gia đình giống như những giọt nước rơi vào ly nước sạch. Một cách vô thức đi vào tàng thức của quý vị, cuối cùng trở thành hạt giống nghiệp trong tâm quý vị. Bình thường những hạt giống này chôn giấu rất sâu, quý vị không hề nhận ra. Nhưng khi quý vị gặp phải hoàn cảnh tương đồng với thời thơ ấu đối diện với con cái mình, hạt giống ấy sẽ trỗi dậy. Trong trường hợp đó, quý vị sẽ vô thức dùng đúng phương pháp mà cha mẹ từng đối xử với quý vị năm xưa để đối xử với con cái mình. Chúng ta cần hiểu thật rõ ràng quy luật nhân quả tối thượng: tự làm tự chịu. Nghiệp lực của mỗi người thuộc về chính người đó, chứ không thể trực tiếp chuyển giao như một món đồ vật. Quý vị vì tập khí và thói quen vô thức từ cha mẹ mà gieo xuống hạt giống nghiệp tương tự, để rồi gặt hái ác quả. Còn cái quý vị cũng sẽ vì nghiệp lực của chính chúng cộng với sự ảnh hưởng từ hành vi của quý vị mà tiếp nhận đau khổ. Khi quý vị ghét bỏ một khuyết điểm nào đó ở cha mẹ, khuyết điểm đó trái lại càng dễ đi sâu vào tàng thức của quý vị. Bởi vì quý vị luôn tập trung chú ý vào nó, không ngừng chống đối nó, vô tình tiếp thêm năng lượng cho khuyết điểm đó phát triển, khiến nó dần dần trở thành một phần trong tính cách của quý vị. Sợi dây nhân quả giữa cha mẹ và con cái nếu không được chủ động tháo gỡ sẽ tiếp tục truyền thừa nỗi đau này từ đời này sang đời khác, tạo thành một vòng lặp luân hồi đau khổ không bao giờ chấm dứt. Vậy có phải vì mọi chuyện đều do nghiệp lực quyết định nên chúng ta chỉ có thể tiêu cực chấp nhận sự an bài của số phận mà không thể thay đổi? Tất nhiên là không phải. Luật nhân quả chưa bao giờ hướng con người đến sự mê tín, định mệnh hay thái độ tiêu cực, cam chịu. Phật Pháp muốn chúng ta hiểu rõ bản chất của nghiệp để chủ động chuyển hóa nghiệp lực bằng cách gieo trồng những hạt giống mới. Hạt giống muốn nảy mầm cần phải có sự kết hợp của đầy đủ các điều kiện nhân duyên. Nhân quá khứ đã gieo, ta không thể quay ngược thời gian để thay đổi, nhưng ta hoàn toàn có thể thay đổi các trợ duyên ở hiện tại. Chỉ cần ta không cung cấp duyên, điều kiện thích hợp cho hạt giống xấu, nó sẽ không có cơ hội nảy mầm. Đồng thời, liên tục gieo trồng hạt giống thiện duyên mới thì thiện quả sẽ dần dần xuất hiện. Để hóa giải mối quan hệ oán kết hay lạnh nhạt giữa cha mẹ và con cái,
Chúng ta có thể thực hành từ 3 phương diện sau đây. Bước đầu tiên, trước hết là phải dừng lại sự tranh đấu và chấp nhận hiện thực. Nhiều người gánh chịu nỗi đau từ tình thân, một mặt oán trách cha mẹ, mặt khác lại tự trách bản thân mình chưa đủ tốt. Hai luồng cảm xúc này không ngừng dằn vặt nội tâm quý vị. Nhưng hành vi đó không những không thay đổi được hiện thực, mà còn liên tục tạo thêm ác nghiệp, khiến mối quan hệ giữa hai bên ngày càng bế tắc, xa cách. Nếu muốn thực sự thay đổi mối quan hệ với cha mẹ, việc đầu tiên cần làm không phải là tranh luận lý lẽ đúng sai, dốc toàn lực làm mọi chuyện, mà là dừng lại cuộc chiến và chấp nhận hiện thực. Hãy chấp nhận rằng duyên phận giữa quý vị và cha mẹ kiếp này chỉ có bấy nhiêu đó. Nghịch duyên này có những nhân quả phức tạp từ nhiều đời nhiều kiếp, không đơn thuần là lỗi của riêng ai. Quý vị không cần phải liên tục tự hỏi vì sao mình làm thế nào cũng không được. Cũng không cần phải gượng ép bản thân phải diễn vai một đứa con hiếu thảo, đầm ấm, vô bờ. Sau khi chấp nhận hiện thực, bước tiếp theo là thực hành sám hối chân thành. Sám hối không phải là phủ định hoàn toàn bản thân hay đổ mọi lỗi lầm lên đầu mình, mà là thấu hiểu đạo lý nhân quả sâu xa. Trong quá khứ vô lượng kiếp, chúng ta có thể từng vô tình hay cố ý gây tổn thương cho cha mẹ hoặc nợ nần họ. Vì vậy kiếp này gặp lại, những oán hận và đau khổ nảy sinh chính là quả báo từ nghiệp lực quá khứ hiển hiện. Chúng ta hãy chân thành sám hối nghiệp chướng đó, đồng thời phát nguyện từ nay về sau sẽ không còn đứng ở thế đối lập với cha mẹ, ngừng oán trách và ngừng tạo thêm ác nghiệp. Quý vị có thể hướng về cha mẹ dù đối mặt trực tiếp hay thầm nguyện trong tâm mà nói rằng: cha mẹ ơi, trong quá khứ có thể con đã từng làm tổn thương cha mẹ, từng gieo nghịch duyên với cha mẹ nên kiếp này chúng ta mới gặp nhau trong đau khổ thế này. Hôm nay con xin chân thành sám hối với cha mẹ. Con nguyện từ nay về sau không còn oán hận, không còn đối đầu với cha mẹ nữa. Con nguyện hóa giải oán kết này. Xin đừng xem nhẹ sức mạnh của một niệm lành này. Lực lượng chuyển hóa của nó thực sự không thể nghĩ bàn. Khi quý vị thực sự buông bỏ tâm lý đối kháng, hạt giống oán hận sẽ dừng lại, không còn được tiếp thêm năng lượng để sinh trưởng nữa. Dừng lại hành vi tạo nghiệp xấu là bước đầu tiên và cũng là bước then chốt nhất. Bước thứ hai là dùng sức mạnh công đức để dần dần chuyển hóa nghiệp lực, hóa giải nghịch duyên. Trên phương diện tâm linh tu học, quý vị có thể thường xuyên phóng sanh cúng dường Tam Bảo, rồi đem toàn bộ công đức lành ấy hồi hướng cho cha mẹ hiện đời, đồng thời hồi hướng cho oan gia trái chủ của cha mẹ và con cái nhiều đời nhiều kiếp, cầu xin chư Phật, Bồ Tát từ bi gia trì để hóa giải oán kết giữa đôi bên. Ví dụ, quý vị có thể trì tụng Kinh Địa Tạng Bồ Tát bản nguyện. Sức mạnh đại nguyện của Đức Địa Tạng đối với việc siêu độ oan gia trái chủ và giải trừ oán kết có uy lực vô cùng thâm sâu. Quý vị có thể phát tâm vì cha mẹ mà trì tụng kinh văn, niệm Phật hồi hướng để dần dần chuyển hóa tâm thức và hóa giải oán hận giữa đôi bên. Việc tu học này không cần quá tham nhiều. Quý vị có thể phát nguyện tụng một bộ kinh hoặc mỗi tuần tụng một biến. Quan trọng nhất là sự kiên trì, đều đặn, chứ không phải làm thật nhiều một lần rồi bỏ dở. Chỉ cần có tâm chân thành, hạt giống lành gieo xuống chắc chắn sẽ dần dần đơm hoa kết quả. Trên phương diện sự tướng hành xử ở thế gian, quý vị hãy làm tốt bổn phận cơ bản của mình. Quý vị không cần gượng ép bản thân phải nói những lời ngọt ngào giả tạo, hay cố tỏ ra vô cùng thân thiết với cha mẹ. Trước hết, hãy thể hiện bằng hành động thực tế của một người con. Định kỳ gọi một cuộc điện thoại hỏi thăm sức khỏe, thỉnh thoảng về thăm cha mẹ, mua tặng những món quà nhỏ hữu ích, hoặc trực tiếp chăm sóc chu đáo
khi cha mẹ đau ốm, cho dù đó chỉ là những việc nhỏ nhặt nhất. Chỉ cần quý vị tâm chân thành để thực hiện, thì tảng băng lạnh giá bấy lâu giữa đôi bên chắc chắn sẽ có ngày tan chảy. Oán kết nhiều đời không thể hóa giải trong một sớm một chiều. Nhưng nếu quý vị dùng sự bao dung, nhẫn nại để đối xử với cha mẹ, thì mối quan hệ chắc chắn sẽ biến chuyển. Đến cuối cùng, cho dù hai bên không thể trở nên vô cùng thân thiết, thì việc quý vị đã làm tròn bổn phận phụng dưỡng để thanh toán món nợ kiếp trước cũng đã là điều cực kỳ tốt đẹp rồi. Bước thứ ba, và cũng là bước căn bản nhất, đó là mang lại lợi ích lớn lao nhất cho cha mẹ, giúp cha mẹ giải thoát sinh tử. Nhiều người nghĩ rằng phụng dưỡng cha mẹ chu đáo về mặt vật chất đã là sự hiếu thảo lớn nhất. Nhưng theo giáo pháp nhà Phật, việc đó chỉ giúp cha mẹ có được sự an ổn, thoải mái tạm thời ở kiếp này. Chứ sau khi lâm chung, họ vẫn phải tiếp tục trôi lăn trong vòng luân hồi sáu nẻo để chịu khổ. Sự giúp đỡ thực sự vĩ đại và rốt ráo nhất là tiếp dẫn cha mẹ bước vào con đường Phật Pháp, khuyên bảo họ tu hành để cuối cùng có cơ hội thoát khỏi sinh tử luân hồi. Đây mới là sự báo hiếu căn bản, vượt lên trên quy luật nhân quả thế gian. Trong Kinh Địa Tạng Bản Nguyện, câu chuyện về Thánh nữ Bà La Môn là một ví dụ vô cùng quan trọng. Mẹ của Thánh nữ Bà La Môn khi còn sống không tin nhân quả, tạo nhiều ác nghiệp. Sau khi mẹ qua đời, thánh nữ không chìm đắm trong đau khổ oán trách. Cô quyết định bán hết nhà cửa tài sản để cúng dường Đức Phật Giác Hoa Định Tự Tại Vương Như Lai, ngày đêm xưng niệm danh hiệu Phật và nỗ lực tu hành. Cuối cùng, nhờ sức mạnh công đức tu hành cực kỳ lớn lao đó, cô đã cứu được mẹ mình thoát khỏi cảnh giới địa ngục để sanh lên cõi trời. Ngoài ra, còn có câu chuyện về Quan Mục Nữ. Mẹ của Quan Mục khi sống phạm nghiệp sát sanh nặng nề và chịu tội nghiệp đọa lạc. Về sau, Quan Mục Nữ vì muốn cứu mẹ mình nên đã đối trước tượng Phật phát tâm Bồ Đề rộng lớn, nguyện độ thoát cho tất cả chúng sanh đau khổ. Nhờ nguyện lực vĩ đại đó, cô không những cứu được mẹ mình thoát khỏi cảnh khổ, mà còn giúp mẹ sau này đắc quả vị Phật. Đây mới chính là sự báo hiếu vĩ đại nhất, chăm sóc và định đoạt huệ mạng của cha mẹ đời đời kiếp kiếp. Cho dù duyên phận giữa quý vị và cha mẹ kiếp này mỏng manh, không có cách nào trực tiếp đối thoại hay cùng nhau tu tập, quý vị vẫn có thể nỗ lực tự tu hành thật tốt, đem toàn bộ công đức tu tập ấy hồi hướng cho cha mẹ để giúp đỡ họ. Như vậy, tự nhiên sẽ có cơ hội gieo duyên lành để cùng bước đi trên con đường Phật Pháp. Duyên phận lớn nhất giữa cha mẹ và con cái chính là việc cùng dắt tay nhau bước ra khỏi vòng luân hồi sinh tử. Nhiều người coi mối quan hệ lạnh nhạt hay oán hận với cha mẹ là nỗi đau lớn nhất đời mình, thậm chí coi đó là nguyên nhân dẫn đến sự thất bại của bản thân. Thế nhưng dưới góc nhìn của người tu hành, đây hoàn toàn không phải là một chuyện xấu. Những người có gia đình quá êm ấm, nhận được nhiều tình yêu thương, thường rất dễ bị chìm đắm trong sự an vật, hưởng thụ của thế gian. Họ cảm thấy cuộc sống vốn dĩ nên yên ổn như vậy, nên khó lòng phát khởi tâm xuất thế muốn giải thoát, khó lòng buông bỏ hồng trần. Họ có thể không ngừng hướng ngoại tìm kiếm tình thân, tìm kiếm tình yêu, tìm kiếm tài phú, tìm kiếm địa vị, mãi miết lao về phía trước mà chưa từng dừng chân nhìn lại chính mình. Nhưng quý vị thì khác. Quý vị sớm nếm trải vị đắng của cuộc đời, sớm trải qua nỗi đau đớn và cô độc sâu sắc. Quý vị hiểu rõ hơn ai hết sự cô đơn, tịch mịch của nhân sinh. Sự lạnh nhạt từ cha mẹ giúp quý vị dần buông bỏ những kỳ vọng vào thế giới bên ngoài, tự mình học cách kiên cường và trưởng thành. Quý vị hiểu rõ hơn người khác rằng trên đời này
không có bất kỳ ai là chỗ dựa vĩnh viễn và hoàn toàn đáng tin cậy. Đến cuối cùng, chúng ta chỉ có thể tự nương tựa vào sự tu tập của chính mình. Nhìn từ góc độ này, cha mẹ nghịch duyên thực chất chính là những vị Bồ Tát nghịch hạnh trong cuộc đời quý vị. Họ đã dùng một phương thức tàn nhẫn nhất để đánh thức quý vị, kéo quý vị ra khỏi những ảo tưởng hướng ngoại, để quay về tìm kiếm câu trả lời từ nội tâm. Chỉ là phương pháp họ dùng quá đổi tàn khốc, khiến quý vị lúc đầu khó lòng nhận ra đạo lý này. Nhưng chính sự tàn khốc đó đã chuyển hóa quý vị, rèn luyện quý vị trở thành một người kiên cường chịu đựng. Một người chưa từng nếm trải đau khổ thực sự thì khó lòng phát khởi tâm từ bi và giải thoát chân thật. Một người chưa từng chứng kiến sự vô thường của thế gian thì khó lòng có được ý chí tu tập kiên định. Vì vậy, xin đừng oán hận cha mẹ, cũng không cần trách móc số phận. Mọi nhân duyên đều có thể trở thành trợ duyên tốt nhất trên con đường tu tập của quý vị. Mỗi một trải nghiệm đều có thể trở thành tư lượng cho sự trưởng thành và tu học của quý vị. Khi quý vị hiểu rõ nhân quả, nỗ lực chân chính tu hành, không những có thể dần dần hóa giải oán kết giữa quý vị và cha mẹ, cắt đứt sợi dây luân hồi đau khổ truyền thừa sang thế hệ con cái sau này, mà thậm chí quý vị còn có thể dùng toàn bộ công đức tu hành của mình để giúp đỡ cha mẹ đạt được sự giải thoát viên mãn đời đời kiếp kiếp. Cuối cùng, truyện nhân quả Phật giáo muốn hỏi mọi người một câu: mối quan hệ giữa quý vị và cha mẹ hiện tại thuộc về loại nhân duyên nào trong các loại kể trên? Quý vị đã từng thử tìm cách chuyển hóa mối quan hệ ấy chưa? Chào mừng mọi người cùng chia sẻ câu chuyện và cảm nhận của mình, để chúng ta có thể cùng nhau giao lưu và tiến bước trên con đường tu học. Nếu nội dung hôm nay có thể chạm đến trái tim quý vị, xin hãy giúp truyện nhân quả Phật giáo chia sẻ nó đến những người bạn xung quanh đang gặp khó khăn trong mối quan hệ gia đình, để lan tỏa năng lượng tích cực. Nguyện cho tất cả chúng ta đều có thể tu tập sửa đổi bản thân. Cầu chúc cho tất cả cha mẹ và con cái trong thiên hạ đều được bình an và cát tường.